Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề đình chỉ vô thời hạn với 5 cầu thủ Hà Tĩnh bị điều tra vì sử dụng chất cấm. Vào chiều 8 tháng 5, Ban kỷ luật của Ban lãnh đạo bóng đá Việt Nam đã ra quyết định đình chỉ thi đấu với 5 cầu thủ Hà Tĩnh đang bị cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Hà Tĩnh tạm giữ hình sự để điều tra vì hành vi sử dụng chất cấm. Sau khi nắm được thông tin các cầu thủ của Hà Tĩnh bị tạm giữ hình sự vì nghi sử dụng chất cấm, VPF đã có văn bản yêu cầu câu lạc bộ Hà Tĩnh báo cáo. Đội bóng này sau đó đã có văn bản báo cáo. Căn cứ trên báo cáo này, vào chiều 8 tháng 5, Ban kỷ luật Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã ra quyết định đình chỉ thi đấu với 5 cầu thủ Hà Tĩnh có liên quan đến vụ việc. Tạm đình chỉ cho đến khi có quyết định thay thế đối với 5 cầu thủ đội bóng Hà Tĩnh gồm Nguyễn Trung Học, sinh năm 1998, Nguyễn Ngọc Thắng, 2002, Dương Quang Tuấn, 1996, Đinh Thanh Trung, 1958 và Nguyễn Văn Trường, 2003 tại các giải bóng đá thuộc Liên đoàn bóng đá Việt Nam quản lý, tổ chức do đã bị cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Hà Tĩnh tạm giữ hình sự để điều tra vì nghi sử dụng chất cấm. Quyết định đã nêu rõ. Và theo thông tin diễn biến sự việc, sau trận đấu giữa Hà Tĩnh và Quảng Nam ở vòng 16 V-League diễn ra vào chiều tối mùng 3 tháng 5, nhóm cầu thủ của đội chủ nhà Hà Tĩnh đã đến một khách sạn tại thành phố Hà Tĩnh và sử dụng chất cấm nên bị công an sở tại phát hiện và bị tạm giữ. Đi cùng 5 cầu thủ trên là 5 cô Thái đến từ các địa phương khác nhau. Trong số này có Đinh Thanh Trung đang là đội trưởng của câu lạc bộ Hà Tĩnh, Nguyễn Ngọc Thắng là trung vệ trẻ tiềm năng có mặt trong đội tuyển U23 Việt Nam tham dự vòng chung kết U23 châu Á vừa kết thúc tại Qatar. Ngọc Thắng cũng chính là cầu thủ bị thẻ đỏ trong trận gặp U23 Kuwait. Riêng tiền vệ Trung Học và thủ môn Quang Tuấn cũng là những trụ cột của câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh. Đáng tiếc cho những cầu thủ này